Đây là một trong những bức tranh kinh dị, đáng sợ và bí ẩn nhất lịch sử mỹ thuật của thế giới. Và để giải mã được con quái vật này, chúng ta sẽ cần phải tìm hiểu về cha đẻ của nó, một họa sĩ người Tây Ban Nha đã chịu rất nhiều bi kịch trong cuộc đời. Bức tranh này diễn tả một con quái vật to lớn, kinh dị đang cắn xé một cơ thể người trong trạng thái điên loạn và dã man. Đây được các nhà nghiên cứu lịch sử mỹ thuật cho là cảnh tượng của một câu chuyện nổi tiếng trong thần thoại Hy Lạp. Câu chuyện này kể rằng Titan Cronus, hay còn được người La Mã gọi là Saturn, vốn là con trai của cha trời Uranus và mẹ đất Gaia, đã lật đổ ngai vàng của cha mình để trở thành vua của các vị thần. Sau đó khi đến lượt Cronus có con, một lời tiên tri đã dự báo rằng rồi đây, hắn cũng sẽ phải chịu nghiệp báo và bị một trong những đứa con của mình lật đổ. Quá lo sợ, Cronus đã lần lượt nuốt từng đứa con của mình vào bụng để không một ai có thể lật đổ được ngai vàng của hắn. Tuy nhiên, bức tranh này của danh họa người Tây Ban Nha Francisco Goya lại không miêu tả Cronus nuốt những đứa con của mình, mà lại đang cắn xé từng mảng thịt của chúng một cách dã man. Những biểu tượng thường xuất hiện cùng Titan Cronus quyền năng như chiếc lưỡi hái cũng vắng bóng trong bức tranh, đổi lại là một thực thể xấu xí, ghê rợn, đầy sự điên loạn. Vậy thì bức tranh này đang muốn nói với chúng ta điều gì? Mặc dù khung cảnh trong bức tranh cực kỳ kinh dị, nhưng trong lịch sử nghệ thuật nó được xếp vào hàng ngũ của các tác phẩm theo chủ nghĩa lãng mạn. Đây là trào lưu nghệ thuật xuất hiện trong một thời đại đầy đổi thay vào đầu thế kỷ 19, khi cả thế giới hoàn toàn bị đảo lộn bởi cuộc cách mạng công nghiệp và hàng loạt các cuộc chiến đẫm máu dưới thời hoàng đế Napoleon ở châu Âu. Vì thế, các họa sĩ theo chủ nghĩa lãng mạn đã tìm về những nguồn cảm hứng trong quá khứ, như những câu chuyện thần thoại, những chàng hiệp sĩ hào hiệp và thậm chí là những cảnh tượng vô cùng hắc ám kinh dị. Và Francisco Goya chính là đại diện tiêu biểu nhất của trường phái lãng mạn tại Tây Ban Nha. Tuy nhiên, những tác phẩm ban đầu của ông không hề đen tối như vậy, mà ngược lại, chúng rất tươi sáng và đầy màu sắc. Vậy thì chuyện gì đã xảy ra với Goya? Francisco Goya vốn là một trong những họa sĩ tài năng nhất thế hệ của mình và là người đầu tiên được Hoàng gia Tây Ban Nha tại Madrid lựa chọn để trở thành họa sĩ riêng cho gia đình của nhà vua. Nhưng biến cố bất ngờ ập xuống cuộc đời ông khi vào năm 42 tuổi, Goya đã mắc phải một bệnh chứng lạ, khiến ông hoàn toàn mất đi thính giác. Có thể ông đã bị nhiễm độc chì, loại chất liệu mà ông đã dùng rất nhiều trong các bức tranh của mình. Ông bắt đầu nghe thấy những tiếng nói vang trong đầu, những ảo giác, bị suy sụp cả về thể chất và tinh thần trong một thời gian dài. Theo chính những ghi chép của Goya, ông lo sợ rằng đến một lúc nào đó, mình sẽ hoàn toàn mất trí và điên loạn. Bệnh tình của Goya ngày càng trở nên trầm trọng, đặc biệt là sau khi ông tận mắt chứng kiến những cảnh lầm than của đồng bào Tây Ban Nha khi bị quân đội của hoàng đế Napoleon xâm lược và tàn sát. Goya ngày càng thu mình, tự cô lập bản thân tránh xa khỏi xã hội bên ngoài. Từ năm 1819, ông sống cô độc ở ngoại ô thành Madrid trong một ngôi nhà được biết đến với tên gọi La Quinta del Sordo, nghĩa là biệt thự của kẻ điếc. Những ghi chép về những ngày tháng cuối cùng của Goya chính vì thế cũng rất ít ỏi. Những gì còn sót lại mà người ta biết về ông chính là loạt 14 bức tranh, được gọi là những bức tranh đen, mô tả những cảnh tượng kỳ dị ám ảnh được Goya vẽ trực tiếp bằng sơn dầu lên chính những bức tượng xung quanh ngôi nhà khi ông đã 75 tuổi. Goya không bao giờ có ý định công bố những bức tranh này với công chúng. Ông cũng không bao giờ viết hoặc nói về chúng, tất cả chỉ để Goya tự đối diện với chính mình. Giá trị của những bức tranh này chính là ở chỗ chúng thể hiện những thứ đen tối nhất của con người, khiến người xem có thể đối diện với những con quái vật ẩn sâu trong tiềm thức của mỗi người. "14 bức tranh đen chưa bao giờ được Goya đặt tên hay giải thích, tất cả chỉ là sự suy đoán và cảm nhận của người đời sau, và bức tranh này được tạm đặt tên là Saturn ăn con, một trong 6 bức tranh đen được Goya vẽ trong phòng ăn của ông ở tầng trệt. Điều thú vị là đối diện với Saturn ăn con là một bức tranh khác mô tả một câu chuyện trong Kinh Thánh về nàng Judith người Do Thái đã ám sát và chặt đầu một tên tướng lĩnh người Assyria.
Như vậy, nếu bức tranh Judith mô tả một người phụ nữ chặt đầu một người đàn ông, thì ở phía đối diện là bức tranh Satan nhai đứt đầu một người con gái. Con quái vật trong bức tranh hiện ra từ trong bóng tối và dường như đang sắp sửa xé toạc cơ thể người trên tay nó. Rất nhiều phỏng đoán đã được đưa ra về ý nghĩa thực sự của bức tranh, nhưng không một giả thuyết nào là chắc chắn, vì Goya chưa từng ghi chép về bức tranh hay đưa ra lời giải thích nào. Một chi tiết đáng lưu ý về cuộc đời của Goya mà có thể chúng ta suy ngẫm, đó là ông vốn có tổng cộng 7 người con, nhưng vì nhiều lý do mà tất cả 6 người đã chết sớm và chỉ duy nhất một người con trai sống được đến tuổi trưởng thành. Và khi quan sát kỹ gương mặt của con quái vật này, đó là biểu cảm của sự loạn trí và đau đớn, như thể nó đang vô cùng kinh hãi với cảnh tượng người con chết trên tay nó. Nhưng đó là một nỗi đau không thể tránh khỏi mà số phận bắt chúng ta phải trải qua. Như vậy có thể hiểu rằng Goya đã vô thức thể hiện một cách xuất sắc nỗi đau của con người khi chứng kiến những nỗi đau không thể tránh khỏi của số phận, bệnh tật, tuổi già, chiến tranh và cuối cùng sẽ là cái chết. Và con quái vật mà ông đã tạo ra trong bức tranh này chính là biểu cảm kinh hãi nhất về sự bất lực của con người trước số phận. Và đó chính là sức mạnh của những biểu tượng trong nghệ thuật. Nó truyền tải những thông điệp sâu thẳm nhất của người nghệ sĩ và gây ra những cảm xúc mạnh mẽ nhất cho chúng ta. Hãy cùng tiếp tục thảo luận cùng tụi mình về tác phẩm này ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Tường, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.